của Binance nó không ai chơi nữa, bắt đầu Solana lên. Thật sự mình nói luôn, những người nói lên Solana 100 thì vẫn có thể lên được, nhưng mà nếu mà về vấn đề dài hạn mà không nắm giữ á, tốt nhất vẫn là Bitcoin thôi. Còn Solana này kia thì nó vẫn bị chia vốn của nó ra. Ok, hello, xin chào các bạn. Như các bạn thấy thì đây là biểu đồ của Bitcoin. Thì bây giờ là mùa crypto đã đến rồi các bạn. Có thể năm nay sẽ là một cái cuối năm nay 2023 nó sẽ là một cái mini uptrend thôi, và sang năm 2024 và đến 25 thì Bitcoin sẽ tạo một đỉnh mới trong một cái chu kỳ tăng mới của nó. Như vậy là các bạn thấy là trong 2 tháng gần đây, 3 tháng gần đây, Bitcoin đã tăng liên tục rồi. Vậy thì có nên vào hay không? Theo mình là không nên vào các bạn. Các bạn thấy là hai đường EMA đã đi khá là lên cao rồi, giá đã rất là xa hai đường EMA rồi. Thì nếu chúng ta chơi trung bình giá đi, thì chúng ta cũng nên chơi trung bình ở 21 cây nến thôi. Có nghĩa là khi giá về đường 21 chúng ta sẽ cân nhắc mua. Như các bạn thấy là uptrend rồi, đây chỗ này là nó về 21 nè, đây về 21 khung tuần. Các bạn, mình nói ở đây là các bạn chơi Bitcoin nó cũng một dạng tài sản, thì mình khuyên các bạn là nên mua Bitcoin ở những cái vùng giá ở khung tuần, chứ không nên là chơi ở khung ngày đâu các bạn. Bởi vì Bitcoin nó đi khá là sideways nhiều điểm, nó đi theo mùa mà. Vì vậy thì mình tốt nhất các bạn nên chơi theo khung tuần là nó tuyệt vời nhất. Thì khung tuần ở đây thì là mình vẫn dùng là hai đường EMA 9 và 21 thôi. Thì các bạn thấy là giá đã về ở 21 rồi nè, về 21 rồi nè. Đấy. Thì bây giờ là khi mà chúng ta mở cái chart tuần, chúng ta thấy một cái nến xanh như vậy, một cái lọt xanh như vậy nè, thì tốt nhất là không nên vào, không nên vào. Vào ở đây thôi, còn những chỗ này đã không nên vào nữa rồi. Bởi vì cái chỗ này ấy, vào chúng ta vẫn có thể ăn được, vẫn có thể ăn được các bạn, nhưng mà stop loss chúng ta không biết đặt ở đâu hết các bạn. Đặt ở chỗ nào, ở đây hay ở đây. Đấy, mà đặt stop loss xa thì chúng ta lại không tối ưu được cái chi phí của chúng ta, và đôi khi chúng ta lại phải gồng lệnh lâu hơn, gồng một cái hold lâu hơn. Và đôi khi là nó sẽ như thế này, nó khi mà các bạn vào ở đây, lên đây xíu lại xuống như vậy thì sao? Xuống mãi cho khi nào chán chơi rồi nó lại đi lên, liệu các bạn có thể gồng được hay không? Đấy. Thì mình tốt nhất là nên đợi nó về những cái vùng giá 20 như thế này, của 21 như thế này. Rồi khi mà các bạn thấy nó về những cái vùng như vậy rồi thì chúng ta sẽ cân nhắc mua Bitcoin. Còn bây giờ là không nên mua các bạn, không nên mua. Mặc dù nó tăng, có thể nó tăng lên thêm 50.000 nữa đi, nhưng mà tăng thì ít nhưng mà giảm thì nhiều thì sao, không biết được. Có nhiều người nói là vào ở đây cũng ăn được rồi, nhưng mà vào ở đây thì cũng vẫn là cao. Cái việc là cao thấp đây cũng không có ý nghĩa các bạn. Có nghĩa là mình nói cao đây là cao trong một cái chu kỳ tăng, chu kỳ tăng như thế này là mình gọi là cao. Chứ còn nếu mình cao ở đây so với đây thì đối với đây vẫn là thấp. Các bạn kỳ vọng là bây giờ nó về đỉnh x2 thôi, các bạn mong là nó chỉ x2 thôi các bạn. Nhưng thật sự ra các bạn nó có x2 không? Các bạn mua ở điểm này, giá tăng lên 60.000 đi, 40.000 như chỗ này đi, thì thật sự ra các bạn chỉ có ăn là ăn một các bạn, đâu phải là x2 đâu. Đúng mà các bạn nhìn giá là x2 đúng không, là 30.000 lên 60.000 là x2. Nhưng mà thực sự tính ra nếu các bạn mua 100 triệu ở chỗ này và giá lên đây thì các bạn chốt lời ra được 100 triệu nữa, thì nó chỉ là x1 thôi chứ không phải x2. Nó là x2 vốn thôi, nhưng mà nghe thì nó nhiều, nhưng mà thật sự ra rủi ro cao, không có ngon. Thì mình tốt nhất là nên canh nó về, giảm về đây. Có mua thì mua ở đây, nếu không biết phân tích kỹ thuật gì hết thì có mua ở đây. Đấy. Còn nếu mà mua ở đây xong rồi thì gì nữa nếu có giảm nữa thì lại nâng khung lên, nâng khung tháng lên. Nếu khung tháng nó nằm ở trùng này mua tiếp ha, khung tháng lên mua ở đây. Đấy. Mua một lần nữa, nếu mà nó giảm nữa thì lại mua một cái điểm nữa ở đây, mình gọi là DCA đó các bạn. Đấy,
mua 3 điểm ở đây thôi, còn nếu mà nó vời nữa thì coi như mất hết các bạn. Chơi crypto thì chấp nhận thôi chứ không nên đặt stop loss. Và chúng ta mua được 3 điểm ở chỗ này rồi thì trung bình giá cũng khá là ổn rồi. Đấy, cái khả năng về bờ cũng đã rất là cao rồi ha. Như là chúng ta mua ở 30.000, 20, 25, 26.000 và 22.000. Đấy, thì trung bình giá ở mức như vậy là nó cũng khá là ok rồi. Khi mà giá về lại, nó hồi về lại 26.000, ta có thể về bờ rồi. Đấy, thì đây là câu chuyện đầu tư Bitcoin mà mình sẽ theo đuổi khi mà mình đã chơi theo phương pháp 2 đường trung bình rồi. Còn cái việc mà những người trade trong cái khung thời gian nhỏ hơn thì lướt sóng thì cái đó là do cái quan điểm của mỗi người thôi. Có những người giỏi, những người có khả năng về nhận biết thị trường nhạy đoán hơn, tốc độ nhanh hơn thì chúng ta có thể đánh những khung thời gian như vậy. Còn nếu mà những người mà chưa có giỏi về nhận thức thị trường thì đó, tốt nhất là nên chơi ở khung tuần khi giá về. Nếu chúng ta thấy ở đây mua ở đây đúng không, về khung ngày, khung tuần mua ở đây cái 3 tháng thì chưa có cái đường trung bình các bạn, không có đường trung bình, không mua được. Thì nó hơi sợ, nhưng mà giai đoạn này chúng ta đã có được cái biểu đồ khá là ok, cũng được Bitcoin đã đi được vài năm rồi thì phân tích kỹ thuật cũng đã áp dụng được rồi. Ai mà nói là chơi coi phân tích kỹ thuật là vứt đi thì cái người đó nên xem lại là mình đã học tới nơi chưa. Chứ còn nhìn ở đây các bạn thấy là ngay cả short ở đây cũng được các bạn. Đây, short ở 21, đường 21 ha. Còn mua ở đây là chỗ nào? Chỗ này là cổ khung 3 tháng. Các bạn thấy không? Nó về vùng 3 tháng. Đây, thì đây là câu chuyện đầu tư Bitcoin. Còn nếu mà ai muốn thắc mắc hay là có những bình luận gì có thể bình luận bên dưới ha, đưa ra ý kiến của cá nhân mình ha. Chơi coi thì mình khuyên các bạn là nếu mà mình không có nhiều thời gian các bạn nên chơi ở những khung thời gian lớn và chơi những đồng coin lớn thôi, Bitcoin thôi các bạn. Đừng có tham mà đi chơi những đồng coin khác, những đồng coin nhỏ hơn mà chúng ta không biết về nó nhiều á, thì cái việc mà bơm đâm hoặc là scam rất là lớn. Các bạn biết là khi mà mùa uptrend á thì sẽ có rất là nhiều đồng coin ha được đẻ ra. Khi mà các bạn chơi các bạn sẽ thấy là rất là nhiều đồng có rất là nhiều đồng ha. Các bạn có thể vào website của CoinMarketCap .com đó. Bạn vào website này chúng ta sẽ thấy được thống kê có rất là nhiều cái để mình chỉ cho các bạn xem ha. Đây, các bạn thấy không? CoinMarketCap ha. Thì chúng ta thấy là có rất là nhiều đồng coin ha. Có vài chục ngàn cái đồng coin các bạn. Đây. Thì Bitcoin vẫn là uy tín nhất rồi. Chỉ có khi các bạn chơi sàn scam thì nó làm mất tiền của các bạn thôi. Đấy. Thì tốt nhất là trong 10 đồng coin lớn thì nên chơi. Nhưng mà các bạn thấy những đồng coin lớn, 10 đồng coin lớn nha, thì cái sự biến động của nó cũng đã rất là kinh khủng rồi, nó cũng đi theo Bitcoin thôi. Nếu các bạn chơi thì tốt nhất là chơi Bitcoin thôi. Còn những đồng coin này nếu các bạn không có hiểu nó nhiều á, thì thật sự là đây là một cái canh bạc. Ngay cả hàng Binance đi nữa thì nó cũng là canh bạc thôi. Các bạn thấy không? Nó có lên nổi đâu, Bitcoin người ta lên gấp đôi rồi nè. Nhưng mà Binance BNB nó không có tăng nổi bởi vì nó đang có bị dính nhiều fraud và bây giờ cái trend của nó không ai chơi hết đó các bạn. Cái mạng lưới của Binance nó không ai chơi nữa. Bắt đầu Solana lên. Thật sự mình nói luôn, những người nói lên Solana 100 thì vẫn có thể lên được, nhưng mà nếu mà về vấn đề dài hạn và không nắm giữ á, tốt nhất vẫn là Bitcoin thôi. Còn Solana này kia thì nó vẫn bị chia vốn của nó ra, bởi vì Solana nó có rất là nhiều cái dự án của tụi nó trong đó. Thì khi mà đồng vốn đổ vào Solana thì nó vẫn bị chia vốn ra những cái đồng coin của cái mạng Solana này. Có nghĩa là giá Solana sẽ không được bơm nhiều, sẽ bị tản ra, pha loãng ra bớt.
còn Bitcoin nó chỉ có một Bitcoin thôi. Đấy, nó không có liên quan. Nếu mà ai chơi Bitcoin thì chỉ có một Bitcoin thôi, còn ai chơi Solana thì họ sẽ dùng vốn của họ, chia vốn họ mua Solana, rồi họ mua những cái đồng vốn, cái đồng dự án khác. Nhưng mà các bạn biết là dự án nào cũng vậy thôi, có Solana rồi thì có Soluso, Solana, Celotis gì đó. Đấy, bởi vì cái này là do con người tạo ra, và có thể là họ có những cái tập đoàn lớn họ nhảy vào, bởi vì các bạn biết là những tập đoàn mà những cái nhóm tạo những cái đồng coin này á, nó chỉ là một phần của thị trường tài chính thế giới thôi. Nếu mà Solana nó mạnh quá và nó có thấy cái mô hình nó kinh doanh hiệu quả thì sẽ có những đối thủ khác cạnh tranh vào nó, những cái người mà chưa vào thị trường crypto á, họ vào. Đó là chuyện bình thường các bạn. Như các bạn thấy có những một số đồng coin mà để chơi game, hay là nếu mà nhìn đồng coin chơi game, bây giờ đồng coin chơi game thì giờ không còn đây các bạn, mất tích đâu rồi. Có những dự án làm về game á, thì các bạn thấy là những cái ông lớn như là FIFA hay là những cái Visa rồi đấy, hoặc là Minirap rồi, hoặc là Minecraft, là những cái công ty lớn họ phát triển game rất là mạnh và họ chưa vào thị trường crypto này. Nếu mà họ vào thì sao? Thì những cái dự án mà về game mà chắc chắn sẽ chết hết. Đấy, thì mình nói là những cái dự án này, mình nói sự các bạn luôn á, là những cái công nghệ của họ không có cái gì gọi là có thể giải quyết được bài toán của thị trường hết. Nó chẳng qua cũng là cái cơ bản nhất là của Bitcoin thôi các bạn. Đó là của Bitcoin, đó là thanh toán xuyên lục địa và chi phí rẻ. Chi phí của Bitcoin hay là vẫn là mắc, nhưng mà đối với những tổ chức mà họ rửa tiền hoặc là những vấn đề của họ thì vẫn là tốt, vẫn là một cái kênh rất là tối ưu để chuyển tiền xuyên biên giới. Nên là những cái dự án này các bạn đừng có suy nghĩ là các bạn không nó chọn đời nha, không có chuyện mà không chọn đời đâu. Theo dõi nó rất là nhiều, những cái dự án này các bạn mua nó, theo dõi nó nhiều vào, phải theo dõi nó liên tục để cập nhật tin tức của nó mà bị hack một cái là coi như các bạn mất tiền. Nên nó thành ra là tốt nhất là các bạn phải theo dõi những cái đồng coin này, ngay cả Ethereum đi nữa. Không theo dõi nó, một cái ông mà Vitalik, ông mà chủ của thằng Ethereum mà nó mà bị bệnh hay là chết hay là đột bị gì đó thì cái thằng này cũng to luôn các bạn, đừng nói là cộng đồng gì hết á. Bởi vì có những thằng sẵn sàng thay thế Ethereum, nên nó là cái việc mà chúng ta chơi coin, chúng ta phải nên lựa cái đồng coin nào là bất tử. Như Bitcoin là bất tử hiện tại không ai biết được là có những đồng coin sau này sẽ thay thế Bitcoin nữa, bởi vì đây là cuộc chơi của những ông lớn. Cuộc chơi của những ông lớn thì khi mà mấy ổng không muốn dùng Bitcoin để thanh toán, để chuyển tiền xuyên quốc gia nữa, mà ổng dùng một đồng coin khác thôi, đâu có nhất thiết là phải dùng Bitcoin để chuyển tiền đâu. Bây giờ mạng lưới coin nó rất là rộng rồi, họ có thể chuyển tiền cái dạng khác cũng được, cũng không cần thiết phải dùng Bitcoin. Đấy, thì khi mà họ cảm thấy là Bitcoin nó quá cao hoặc là có một giá trị rồi đó rồi, và họ cảm thấy là họ không muốn chơi Bitcoin nữa, đưa cái khác, thì đó là chuyện bình thường. Nên là cái việc mà không có gì là mãi mãi các bạn, trong vòng ngắn hạn thôi, 3 đến 5 năm, 6 năm, 10 năm gì đấy, mà chúng ta phải theo dõi nó. Đừng có suy nghĩ là hold tới 100, ít 100, ít 1000, ít gì đó. Đừng có mơ tưởng quá nhiều, hãy theo dõi nó các bạn. Mình đã trải qua mùa coi rồi, mình đã trải được 1-2 mùa rồi, được 2 mùa rồi. Năm 2017 mình không có chơi, nhưng mà bạn mình có chơi thì mất rất là nhiều tiền, mình chỉ đứng ngoài ngó thôi. Mình chơi từ năm 2019 cho tới hiện nay, mình đã trải qua được 1 mùa, 2 mùa rồi. Mỗi trend thôi, nhưng mà nó đã có nhiều biến động và có những cái trend trong cái đó nữa, những cái trend nhỏ trong cái uptrend lớn của Bitcoin. Thì mình khuyên các bạn là nếu chơi Bitcoin, nếu các bạn không phải là người chuyên, còn nếu các bạn đã xuống những đồng coin này rồi, các bạn phải thâm nhập vào những cái dự án của họ, chưa kể là làm mod hay là làm những cái người quản lý PR cho nó, thì các bạn có hiểu được cái độ của nó. Và mỗi một cái mùa chơi nó có những cái luật chơi khác nhau, chứ không nhất thiết là các bạn đừng suy nghĩ lấy kinh nghiệm của những cái mùa trước đem vào cái mùa này, không có đâu. Mùa này khác mùa trước lắm các bạn. Ngay cả bây giờ mà cái cách mà họ làm KOL, họ quảng cáo, họ cũng đã thay đổi rồi. Thì những cái cuộc chơi, những cái công nghệ trong đây nó đã thay đổi. Và công nghệ, thật sự bản chất công nghệ cũng chỉ là bom đâm thôi, không có công nghệ gì gọi là tiên tiến. Các bạn đừng có nghe người ta nói là đi họp mặt phát triển công nghệ, hay là đi họp mặt mở rộng hay gì đó, web 3 gì đó. Thật sự cái web 3 có rất là lâu rồi, nên bây giờ họ ra những cái tin tức nó là web 3 thôi. Thật sự web 3 rất là lâu rồi, còn web 3 là cái gì định nghĩa các bạn có thể search trên mạng ha, còn không nói nhiều ở đây.
Mình chỉ hiểu về cuộc chơi thôi, mình không cần nghiên cứu quá nhiều về cái của tụi nó. Mình hiểu cuộc chơi này gì? Cuộc chơi này là làm mọi giá kéo nhiều người vào thị trường. Khi mà cái mô uptrend đã có hình thành, kéo nhiều người vào để họ cash tiền ra, vậy thôi. Chứ còn công nghệ, không có công nghệ gì hết. Bản chất của nó, crypto hiện tại bây giờ cái bài toán nó giải quyết tuyệt đối và tốt nhất cho những người dùng tham gia vào đó chỉ là chuyển tiền xuyên biên giới, chuyển tiền đi lung tung, muốn đi đâu đi, trong vòng vài phút tiền nó phải đi rồi. Chuyển tiền qua châu Âu, châu Mỹ gì đó, thì cái đó là một cái giải quyết bài toán tuyệt vời nhất của crypto. Còn lại là những công nghệ, những cái bảo mật cái gì đó thì chỉ là tào lao thôi các bạn. Ngay cả những cái thằng top 10 của đồng coin nữa, nó cũng vẫn hack bình thường. Nó cũng, cái chủ dự án hay là những cái thằng nào đó nó muốn làm, nó đụng vô một cái là nó gãy hết tất cả các bạn. Đấy. Còn cái việc mà tại sao nó có những cái tình huống gãy và là sập liên tục như vậy thì mình sẽ nói ở những video sau. Mình chỉ nói ở đây là những cái cơ bản nhất các bạn để hiểu là hold coin, đừng có hold to the moon, đây là hold diamond hand gì đó. Hãy hold và kiểm soát nó rất là chặt, chứ nó không giống như đất đâu các bạn, nó không như bất động sản đâu. Chứng khoán thì nó còn đỡ hơn xíu, còn coin là cái sự thay thế nó rất là liên tục. Và cái thế là nói là không ai biết được là qua năm sau có một cái ông lớn nào nó nhảy vào và họ đẩy cái đồng coin của họ mới ra, đẩy lên và hút tất cả vốn những đồng coin khác, hút vào đồng coin đó, thì cái đồng coin của bạn không ai quan tâm đến thì nó sẽ bị giảm thôi. Giảm giá đó là chuyện bình thường, có nghĩa là có người cắt lỗ, có người chốt lời, có người không có người mới vào để họ đẩy giá lên, thì cái đồng coin của bạn cũng không bao giờ tăng giá đâu. Đừng có suy nghĩ là đồng coin của tôi tốt, không có tốt gì đây hết á. Không có đồng coin nào tốt hết các bạn, bởi vì dự án là do chủ dự án làm ra, bánh vẽ ra để kéo nhiều người vào nhất có thể, tạo cuộc chơi. Giống như các bạn đến hội chợ vậy đó. Hội chợ thì có nhiều trò chơi để chơi, trò chơi nào hút được nhiều người tới chơi thì cái gian hàng đó sẽ có nhiều tiền. Gian hàng nó có nhiều tiền thì gian hàng đó sẽ update lên tiếp để cho người ta giải trí tiếp. Chứ thật sự ra cái người tới chơi chỉ được giải trí thôi, chứ thật sự ra họ cũng không có được nhận cái giá trị gọi là lợi nhuận ở đây đó. Thì các bạn ở đây cũng thấy là đó cũng giống như vậy thôi. PR nhiều, quảng cáo nhiều để hút nhiều người chơi vào để tăng giá. Tăng giá xong rồi thì sao? Thì đép chốt lời, đẩy cát bớt đồng ra. Nói là phân phối cho cộng đồng, nhưng thật sự ra nếu cộng đồng đó không ai đón nhận nó hết và không ai muốn chơi nó nữa, họ chơi một đồng coin khác thì đồng đó mặc nhiên sẽ giảm giá thôi. Đấy, thì đây là cái mà mình luôn lưu ý với các bạn. Và Bitcoin là cái có thể hiện tại bây giờ Bitcoin là vẫn là giữ được vị trí của nó là để dự trữ và chuyển tiền xuyên quốc gia. Và có thể nói là cái bọn mà rửa tiền, những cái đoạn tiền là tiền ảo tiền gì đó, bọn mà có những kinh doanh hợp pháp họ rửa tiền không qua Bitcoin, có nghĩa là họ chuyển tiền từ Việt Nam đi qua Mỹ cái kiểu, họ không qua nhiều cái đường lối để đi. Thì đó là một những cái mà cái ứng dụng lớn nhất và cái Bitcoin nó được dùng nhiều nhất. Còn những cái đồng coin khác các bạn vào các bạn chỉ là bánh vẽ thôi, bạn bị người ta vẽ đi theo nó và mua để đó, xong rồi cầu mong nó lên hay gì đó, thì đó là một sự rất là vô nghĩa. Khuyên các bạn là nên có tiền thì nên mua Bitcoin ở những vùng giá tốt, và nếu mà mua rồi thì coi như là quên đi, dùng một cái vốn nhỏ thôi để mua nó. Sắp tới thì hiện tại bây giờ các bạn thấy là chưa có những dự án coin mới đâu. Hiện tại là do nó mới mini uptrend thôi, nên là các dự án cũng đang rà cái tần số, có nghĩa là rà thị yếu của người dùng. Họ xem coi cái trend nào đang làm mạnh thì chủ dự án của họ là những đội phát triển công nghệ, những đội IT, họ sẽ vào cái trend đó, họ làm dự án để họ phát triển lên. Và lúc đó thì các KOL, KOC, những cái người nổi tiếng, influencer, họ sẽ vào được thuê để quảng cáo cho những cái đồng coin đó, những dự án đó. Và lúc đó các bạn sẽ thấy là crypto tràn ngập trên YouTube, tràn ngập trên Twitter. Bây giờ Twitter gọi là X, TikTok. Hiện tại bây giờ thì chưa đâu các bạn, bây giờ còn rất là im đềm các bạn. Bây giờ Bitcoin đang tăng thôi, Bitcoin đang lead thị trường để có một cái thanh khoản. Có nghĩa là ở đây thật sự ra đây là những cái người chơi lớn, những người có tiền lớn, họ đã gom trước Bitcoin rồi. Và mình ở đây không muốn nói các bạn là các bạn nên gom theo như người đó nha. Thật sự ra họ đã gom lâu lắm rồi, họ đã gom ở vùng giá khác rồi. Mình cũng không có tiền để mua các bạn, thật sự mình biết, nhưng mà thật sự ra đây là một cái canh bạc. Những người có tiền họ quản lý vốn các bạn. Mặc dù mà mình nói đây, mà nhiều người nói là ôi biết trước rồi sao không mua đi. Biết trước, nhưng mà biết trước cái tỷ lệ chính xác nó không có cao. Và nếu có biết gì nữa, các bạn có đó là tâm lý thôi.
bởi vì các bạn không có đủ tiền, mình không có đủ tiền để mình dám mua một cái lượng lớn. Nếu mình nói là bây giờ tôi có 10 triệu tôi mua 10 triệu, thực sự ra mua 10 triệu nó không có thấm các bạn, không có thấm. Những người họ có vài chục tỷ họ mua 1 tỷ 2 tỷ thì họ mới thấm, để họ bỏ thời gian ra để họ theo dõi nó. Còn mình thì vốn ít thì mình dùng tiền đó để mình làm việc khác nó hiệu quả hơn, chứ không nhất thiết là phải mua Bitcoin các bạn. Đấy, thì mình là trader forex thì ra mình dùng tiền tập trung để mình nguồn vốn để mình chuẩn bị cho forex thôi. Forex là cái kênh gọi là nó không có uptrend downtrend, nó không có mùa giống như crypto, thành ra là mình tập trung vào nó để khi mà Bitcoin up hay Bitcoin down thì mình vẫn có thể chơi được. Đây là một cái những nguyên tắc của mình. Thì khi mà mình đã kiếm được đủ tiền ở forex rồi thì mình mới cầm tiền đó mình mới đi qua thị trường Bitcoin để mình chơi. Thì nếu mà các bạn là một người kinh doanh văn phòng hay là các bạn đang có kinh doanh ngoài thì cũng vẫn là phải làm tốt công việc kinh doanh đó để có trích một phần vốn nhỏ để tham gia thị trường Bitcoin thôi. Đấy, thì đó sẽ giúp cho các bạn hiệu quả tăng trưởng cái vốn cũng như là cái tài sản của các bạn nhanh hơn. Mình đã chơi ở thị trường này được từ năm 2020, mình đi theo các anh em thì mình đã kiếm được cũng khá tiền. Con số thì sau này có thể có duyên mình sẽ gặp ai đó mình sẽ chia sẻ, còn bây giờ mình không có tiền chia sẻ đâu các bạn. Bởi vì cái này còn dính rất là nhiều vấn đề. Tuy nhiên thì nó cũng giúp mình cải thiện cũng như là nuôi mình theo cái nghề forex này để mình có một cái lượng vốn để mình theo đuổi nó. Và mình cũng có một số tài sản để cho thuê để mình duy trì cuộc sống cho gia đình để mình nuôi cái nghề này. Đấy, thì đó là những cái chia sẻ của mình về cái thị trường Bitcoin sắp tới có thể nó sẽ uptrend, không ai biết được. Tuy nhiên nếu mà đi về những vùng giá đẹp thì mình có thể cân nhắc mua một lượng nào đó để phù hợp, và sau đó khi giá giảm nữa chúng ta sẽ DCA dần xuống đối với Bitcoin ha. Còn những loại khác nếu các bạn không nghiên cứu được và các bạn không tham gia được vào những cái đội phát triển thị trường của cái đồng coin đó thì tốt nhất đừng nên mua. Bởi vì các bạn mua xong rồi các bạn không biết được cái định hướng của tụi nó, và cũng như là cái định hướng ở đây nghĩa là định hướng nội bộ nha. Còn cái định hướng mà họ PR ở trên cái trang cộng đồng của họ thì đó chỉ là cái bề nổi thôi, đó chỉ là cái bánh vẽ thôi. Họ luôn luôn truyền thông để cho nhiều người chơi tham gia vào thôi, chứ họ không bao giờ nói là dự án của tôi không ngon, đừng tham gia cho nữa ha. Và họ có những định hướng khác thì các bạn phải nên xem xét, đừng nên mua những đồng coin nào mà các bạn không hiểu về nó. Ngay cả hiểu thì nữa mà các bạn phải làm việc trong đó, cũng hoặc là các bạn liên quan một cái phần gì đó trong đó, ví dụ như là quảng cáo, PR hay là trong cái đội nhóm nào hỗ trợ cái đồng coin đó phát triển á. Bởi vì sao các bạn biết là một cái dự án nó có rất là nhiều cộng đồng để phát triển cho nó, thì có những cộng đồng lớn, những cộng đồng nhỏ. Nếu các bạn không đủ vốn, không đủ tiềm lực, có thể vào những cộng đồng nhỏ, để cộng đồng nhỏ đó từ đó các bạn đi lên từ từ thì các bạn sẽ có những cái thông tin bổ ích cũng như những cái kinh nghiệm của những người khác chia sẻ với các bạn để các bạn hiểu cái đồng coin đó nhiều mức đến đủ có thể nha. Còn các bạn đọc tin tức hay là các bạn xem những cái báo cáo của tụi nó thì cái đó không phải là cái đúng nha. Cái đó là cái tụi nó muốn show cho các bạn thấy, những cái ảo, những cái bánh vẽ thôi. Đây là những lời chia sẻ của mình về thị trường đầu tư Bitcoin, đầu tư crypto. Thì sắp tới thì mình cũng có thể chia sẻ thêm về cái hành trình cũng như là những cái trải nghiệm của mình về cái Bitcoin này. Bởi vì mùa Bitcoin tới rồi các bạn, sắp tới rồi thì chúng ta cũng phải nên tham gia vào đi tham gia vào đi các bạn. Đôi khi nó sẽ khiến các bạn mất tiền nhưng mà sẽ cho các bạn bài học. Nhưng mà các bạn đừng có bám víu vào cái câu đó, mất tiền là bài học. Phải giữ được tiền và có bài học thì cái đó mới là cái cuối cùng, chứ đừng có suy nghĩ là cái mất tiền mà để được bài học. Cái đó dành cho những thằng lừa đảo thôi. Những cái thằng lừa đảo nó nói là tao lừa mày mất tiền, mày có bài học. Không đúng nha các bạn, không đúng nha. Cái đó dành cho những thằng lừa đảo hay nói thôi. Mất tiền được bài học có nghĩa là nó lừa bạn xong rồi nó lấy được tiền các bạn xong, nó nói các bạn là mày được bài học mà mày dẫn lời chán. Đó là những thằng lừa đảo thôi các bạn, không nên tin những thằng đó ha. Ok, xin chào các bạn, hẹn các bạn ở những video sau.